Anyway, you know I don't like force of it. I don't like anything forced. Anyway, hello and welcome to another correction video by Johnny. Correction of writing. So in this video, I'll correct the writing for my students. And this is class IELTS 37. Mr. Juan is still having COVID and he's having a high fever, so he cannot join our class now. But we have 3 essays to fix today of Miss Nhung, Mr. Dương and Miss Kim Tiến. So, các bạn, hôm nay chúng ta sẽ làm sửa bài writing của các bạn học trò trong lớp IELTS 37 của mình. Bạn Tiến bị Covid đang sốt nặng, chưa có hồi phục nữa. Anyway, we are working on Cambridge number 11, practice test book, academic. Test 1, writing test 2. And so they have watched 2 different type of video before they did this exercise. So they have watched the video that I showed them how to deal with the essays. And they have watched the video that I correct the writing of my previous students. So, and then they go on and do their exercise. And this is the result. Okay, we'll see how good they are. But hopefully they have ideas of their own. Hy vọng các bạn có những ý tưởng của riêng các bạn nha, chứ đừng có copy nha các bạn. Ok, so cái bài này là các bạn của lớp mình đã coi qua 2 loại video rồi. Thứ nhất là video hướng dẫn cách làm cái bài test 2 này của mình. Cái video thứ hai là mình sửa bài của những bạn ở lớp trước đây. Rồi sau đó các bạn lớp IELTS 37 này mới bắt đầu viết bài, tức là trải qua 2 dạng video trước rồi mới viết bài. Và hy vọng các bạn làm tốt. Anyway, hope you do right. Okay. Government should spend money on railways rather than roads. So this is the title. Moment. I need to get my candies for my throat. Chính quyền nên dành tiền cho những đường ray xe lửa thay vì là trên những đường bộ. And the question is, to what extent do you agree or disagree with this statement? Câu hỏi đây là anh chị đồng tình hay không đồng tình với cái câu nhận định này đến mức như thế nào? So this is only an opinion, a statement. Cho nên cái câu này, ý của câu hỏi này là cái phần này nó chỉ là một cái nhận định cá nhân mà thôi, mình cần phải bàn luận về cái nhận định cá nhân này. So this is not a fact, this is an opinion, okay? And they ask you to what extent do you agree or disagree with this statement up here? It means you can totally agree, you can totally disagree, or you can agree more than you disagree, or you can disagree more than you agree, or you can be in the middle. You can say that, okay, both roads and railways are necessary and should be spent money equally, or something like that. Người ta hỏi là bạn đồng tình hay không đồng tình với câu nhận định bên trên này đến mức như thế nào, tức là mình hoàn toàn phải đồng ý, mình hoàn toàn không đồng ý, mình có thể đồng ý nhiều hơn không đồng ý, hoặc là không đồng ý nhiều hơn mình đồng ý, hoặc là mình hoàn toàn phải đứng ở giữa, là tôi nghĩ railway hay road đều quan trọng như nhau và đều được cần phải dành một khoản tiền bằng nhau nhé. So basically there are 5 different ways you can do this. I mean there are many ways, but there are 5 main ways, okay? Nó có 5 cái cách chính đó. Right, so spend money on railways rather than roads. Let's just see how well they do, okay? Miss Nhung now. The government should allocate more funds. Dành trọn rót tiền. Allocate more funds for trains. Nào, vấn đề văn phạm đầu tiên nè. This is the first grammar mistake. Government is a subject, chủ ngữ. This is the main verb, allocate. And funds for trains, this is the object. Cái này là tâm ngữ nè. Thì chỗ này tại sao lại có động từ nữa? Nó phải có một cái gì đó, that hay which. Nó phải có một cái gì đó giống như là bắt đầu một mệnh đề quan hệ. Tiếp tục. So basically this is an object, so you cannot use another verb here like this. You must have relative pronouns, có đại từ quan hệ ở đây. To open a new relative clause, để mở một cái gọi là mệnh đề quan hệ ra. More funds for trains.
Why do you mention it's better than highway? Cái câu hỏi trên cái câu trên đây nó có ghi là có tốt hơn là đường cao tốc không? Cái nhận định trên đây nó nói là cái gì? Chính quyền đã dành tiền cho đường ra xe lửa thay vì là đường bộ, chứ nó đâu có nói gì đến chuyện là nó tốt hơn nhiều so với lại đường bộ đâu. The question here does not mention whether roads or highway you want to say. It's better than railways, okay? So be careful, be very careful with this one. This was not in the question. Cái khúc này không có trong câu hỏi nha. So some people believe that government should allocate more funds for trains rather than highways. Or basically roads and highways are different, okay? Highways are only for cars and motorbikes that travel at very high speed, like up to 100 km per hour. But roads can mean like roads for civilian to walk, you know, roads for cars that travel around 20-30 km per hour. But it's absolutely not just highway. You understand what I'm saying? Cái chữ highway chỉ dành cho những cái xe mà chạy 100 km/h trở lên thôi. Nhưng mà cái road nó bao hàm luôn cái highways và những cái xe dạng đường khác dành cho người đi bộ, hoặc là dạng đường dành cho xe mà đi chậm á trong thành phố. Basically it's not just highway. So I don't think highway is the correct word to paraphrase here. Cho nên cái highway ở đây không nên. More fun for trains rather than. And also railways basically means the train system, the rail itself, the people who work for them, the facilities that goes together with operation of trains and railways. So basically cái chữ railways, đường sắt ở đây nó bao hàm cái gì? Cái đường ray, cái xe lửa, những người làm việc cho nó và nguyên cái hệ thống luôn á, chứ không chỉ mỗi mình là xe lửa đâu không nha. Cho nên em paraphrase vậy là thất bại rồi. So basically if you paraphrase it just trains, this is a bit fail. I think it's a fail. It's failing. It's not good. Allocate more funds for the railway system. You can just say the railway system. Hệ thống đường sắt. For the railway system. Okay, rather than roads, you can just keep it. Okay, more funds for highways. You cannot say streets, okay? Street. Streets mean different than roads. Roads mean there are many different types of roads, like road for pedestrian to walk, đường dành cho người đi bộ, để đi bộ. Roads for fast cars and slow cars in the city, đường dành cho xe đi nhanh hoặc đi chậm trong thành phố. And of course highway. So how can we change this one? The railway system rather than just say roads, okay? You don't necessarily have to paraphrase everything, of course. You can just paraphrase a few words and try to replace just a few words. You don't have to paraphrase everything, you know. Không cần phải thay thế dùng từ đồng nghĩa hết tất cả mọi thứ đâu nha. No, you don't have to do that. Đôi khi paraphrasing nó làm cho nó thay đổi nghĩa của những cái mình đang muốn nói đến, và như thế nó gây lạc đề nha. Các bạn phải rất cẩn thận. Đôi khi paraphrasing mà thất bại á, nó gây ra cái thảm họa lắm luôn với cái bài của các bạn á. So basically, if you paraphrase successfully, it's okay, good. But if your paraphrasing leads to people understanding your essay differently, then that is a disaster for your IELTS score. Remember that. So have to be careful with paraphrasing. You cannot just paraphrase everything as you want, okay? Không thể nào mà muốn paraphrase cái gì cũng được nha. Nó có dễ dàng vậy đâu. From my perspective,
I completely disagree that investing in railways. Wait, you disagree that investing in railways is not a good idea. So it's a double negative. Phủ định kép hả? Hai cái phủ định bằng cái khẳng định hả? Okay, if you use this one, it's double negative. It's confusing people, remember. In IELTS writing, you must make everything clear and concise. Trong IELTS writing bắt buộc mọi thứ phải rõ ràng và chuẩn xác, cô đọng nhé. What is your idea, Miss Nhung? What? What's your idea? I'm confused. Confused about? Yeah, this sentence. I don't understand. This sentence. Yes, là I'm kiểu là đầu tư vào the race là not a good idea. I disagree So with this. you disagree that investing in railways is not a good idea. So it means that you agree that investing in railways is a good idea? No, I disagree. Wait, See, that's a problem. There's a problem. Có vấn đề phải không nào? Investing in railway is a great idea. If you disagree that investing in railway is a great idea. Em dùng phủ định kép em thấy không? Đã disagree rồi, còn not a good idea nữa. You used double negative before. Did you see that? I disagree with it. It's not a... No. Remember, you disagree that investing in railway is a great idea. It means that investing in railway is not a good idea. Tôi không đồng ý đầu tư vào đường sữa is not a good idea. Tôi đồng ý rằng đầu tư vào railways không phải một ý tưởng tốt. Is that your idea? I completely agree that investing in a railway is not a good idea. Yeah, Is that your idea now? It's just a conflict between Vietnamese logic and English logic. Chỉ là vấn đề giữa cái logic của người Việt và logic của người nước ngoài thôi. Tiếng Anh thôi. I completely disagree that. Remember, have to be careful with logic here. First of all, on railway systems, except for trains, what? Are not permitted to utilize other modes of transportations. Okay. Con người ta không được cho phép sử dụng những cái dạng đi lại nào khác. Okay, so this sentence, what does it serve? What is the reason for its existence? Cái lý do cho sự tồn tại câu này là gì? Nó để làm mục đích gì? What's the purpose of this sentence? What does it do? Does it explain the first sentence easier? Nó có giải thích cái câu đầu tiên, một luận điểm đầu tiên, câu luận điểm đầu tiên một cách dễ dàng hơn không? Yeah. So it explained the first sentence easier. So in other words, nói cách khác thì sao? Okay, in other words, only trains need railways to travel because of rails. Cái này sai nha, tại vì còn xe tram của thành phố nữa nha, nó mới cũng cần rail nha các bạn. This is wrong in terms of knowledge because trams in the city, they do run on rail as well. Background knowledge is not good. Your background knowledge not that great. Anyway. But anyway, IELTS is not a test of knowledge. As long as your logic works between the sentences, then it's fine. IELTS đâu có check về cái về cái gọi là lý thuyết, về cái gọi là kiến thức đâu. Nó chỉ check cái kỹ năng ngôn ngữ, suy nghĩ ngôn ngữ của em thôi. Cho nên câu này là vẫn ổn nha. Nhưng mà các câu khác, cái kết nối, cái sự quan hệ với các câu phải quan trọng nha.
If do not have them, ai không có chúng. Where is the subject in here? Cái chủ ngữ nó đâu ra? Nếu ai không có chúng. What's the subject? If they do not have them. Yeah. If they do not have them, they here stand for trains. Cái they here nó liên quan chữ train đây là nếu chúng. If they do not have, cái them này là cái rails. Them here stand for rails. If they do not have them, the trains cannot operate the machines to move. No, that's wrong. Wrong về logic, wrong về cái kiến thức nè. Cái xe lửa thực sự là cái đầu máy đó, nó vẫn là giúp cái xe lửa đi tới thôi, nhưng mà cái rail để làm gì? Để nó giữ cho nguyên cả cái xe lửa đi đúng đường mà thôi, chứ không phải là vì không có rails mà xe lửa nó không vận hành nổi nha, không chuyện đó nha, em hiểu lộn rồi. Trains need the rail to keep them travel in the right direction. Without rails, they can still go. They can still operate, of course. Anyway, I'll assume that these things are correct. Tôi sẽ coi những này đúng đi. Nhưng mà cái logic này nghe rất là hơi bị trẻ con nha. I mean, this one sounds a bit childish. It does sound childish. Can operate the machine to move. Okay, in addition, passenger cannot stop. Cannot lúc nào biết chung nhau nha các bạn. Cannot are always together, remember? Cannot stop anywhere. They want, but they are want. Oh. Yeah. Cannot stop anywhere they want. So. Em viết mà dùng nhiều cái cách mà nó rất là thông thường như thế này á, văn nói như thế này á, cùng lắm là 6 chấm, không lên được đâu. Remember, IELTS writing is an academic occasion. You need to make it sound academic. In addition, passengers cannot stop anywhere they want, so it is extremely inconvenient. Okay. So instead of anywhere they want, you can say cannot stop at their desired destinations. Không thể dừng ở những cái điểm đến mong muốn của họ. Cannot stop at their desired destinations. So it's extremely inconvenient. Moreover, thêm vào đó, ý phụ thêm, this is like an extra idea, okay. On the road, because you're trying to explain something. Cái khúc này em tính lấy làm chủ ngữ phải không? Không, cái khúc này em phải làm sao nó thành một cái clause. You need to make this one into a clause. On the road, which may involve numerous modes of transportation. Thêm vào đó, trên đường bộ phẩy mà có thể bao gồm nhiều dạng phương tiện, bởi vì những cá nhân ngày nay có xu hướng hơn để mà sử dụng những cái phương tiện đi lại cá nhân hơn trước đó, ví dụ như xe hơi hoặc là xe motorbike. Có vấn đề gì với cái logic của câu này? What's the problem with logic here? There's always problem with logic. Lúc nào cũng sẵn sàng có những vấn đề về logic hết. Em coi lại kỹ cái câu này có vấn đề logic gì? What's the problem with logic here? You see it? Oh, I can see it. What do you say? I can't see it. Then fix that. You can fix it here now too. Do it. If you can. No, I can't. Okay, on the road. On the road, there might be numerous modes of transportation.
trên đường bộ có thể có nhiều phương tiện đi lại khác nhau, bởi vì những cá nhân ngày nay có xu hướng hơn sử dụng những phương tiện công cộng cá nhân hơn trước đó, nghe nó ổn hơn các bạn về logic. There might be numerous modes of transportation because individuals nowadays are more likely to use personal transportation than ever, such as cars and motorbike. Nó chỉnh một phát cái logic nó ổn hơn không các bạn? In contrast to trains, đối nghịch với lại train thì sao? When individuals travel by personal, no, we don't say personal traffic. Giao thông cá nhân không nói gì. When people travel by personal vehicle. By personal vehicles, they may travel more easily because they can stop anywhere if necessary. Ủa, hai câu này nó liên quan nhau mà các bạn. These two sentences are related, clearly related to each other, so you need to merge them together. They may travel more easily because they can stop anywhere if necessary. Làm sao làm câu này nó đỡ phèn, nó đỡ kém sang. How to make this sentence a bit more academic now. Okay. Thay vì là họ có thể đi lại dễ dàng hơn, có thể nói là cái việc đi lại nó có thể dễ dàng hơn. Instead of saying they may travel more easily, you can say the travel may be more, the travel can be made easier. Nó loại ra được một cái đại từ nhân xưng. If you, okay, in that way you can omit a personal pronoun which make the essay sounds more formal. Nó làm cái đoạn văn nó nghe nó trịnh trọng hơn. The travel can be easier. The travel can be easier. Because stopping okay, I can keep this one. They can stop anywhere if necessary. Okay. But then the travel can be easier. Does it sound better now? Cái sự đi lại nó có thể nó dễ dàng hơn. Yeah, this sounds better now? The travel can be easier. Okay, basically try to avoid using too much personal pronouns because it makes the essay more personal and less formal. Tránh sử dụng đại từ nhân xưng quá nhiều nha. Tức là vẫn sử dụng được nhưng mà không quá nhiều thôi. Tại vì đại từ nhân xưng nó sẽ làm cái bài văn đó, nó cá nhân hơn nhiều và nó bớt trịnh trọng đi nha các bạn. Does traveling by train also have some drawbacks? Câu này có vấn đề gì? Mình học rồi nha, nhưng mình học rồi. Cái vụ mà bắt đầu một câu với lại một cái verb in như này. Should you start a sentence with like a verb ing form like this? Traveling by train also have some drawbacks. Cái chữ có trong tiếng Việt là cái gì tiếng Anh? What does have in Vietnamese mean in English? It's there is, there are, okay? Because you want to say that something exists. Mình muốn nói một cái gì đó hiện hữu, có cái gì đó, phải là there is, there are nha, trong hiện tại nha, hiện tại. Remember, so traveling by train also have some drawbacks. No, there are certain drawbacks to traveling by train. There are also certain drawbacks to traveling by train. No, it's not to travel, it's to traveling by train. Why?
Because I'm using this verb ing form as a noun. Bây giờ sử dụng cái động từ ở thế verb ing như thế này như là một danh từ. Ý là cái này nói là cái việc mà đi lại bằng xe lửa chứ không phải là cái động từ. Wait, traveling is double L if it's British English. One L, double L is fine, no problem. British or American English, fine. Giọng văn Anh hay là Anh Mỹ đều có thể dùng được hết nha, no problem. Thus there are also certain drawbacks to traveling by train. There are many risks when traveling by train. Okay. Okay, em dùng cấu trúc it is rất là nhiều, rất tốt. You use it is sentences a lot. Very good. It is something. Good. To get in contact with others. Thay vì because cách nào làm cho nó cách nào thay thế because không? Is there any other way to not use because? Due to the fact that, do sự thật hiển nhiên rằng this disease can be transformed. No, it's not transformed. Transform means it changes the shape. But the word you should use here is transmitted. Transmit between people to people. It's not transform, okay? Transform là biến đổi hình dạng, biến hình. Còn transmit là nó chuyển từ người này sang người khác. Transmitted. Through people's breath. Okay. So people run a higher risk of using personal transport. Lại cost nữa rồi, tại sao cứ sai một cái này hoài vậy? Why you always have problem make mistakes with cost? So people run a higher risk of using. To run a higher risk. This is very spoken language. Em dùng những cái động từ mà nó quá là thấp, cái động từ mà nó quá thông thường, ví dụ get, take, run or something like that. If you use these kind of verbs, get, take or run or something like that, it's a bit less formal in academic situations, remember that. Of course, you can use all these words in spoken language, but now it's writing. You have to be careful. Đương nhiên văn viết thì là nó phải chỉnh trọng hơn nhiều so với văn nói nha các bạn. Cho nên mấy cái từ như là thấp điểm hơn chút xíu, ví dụ như là get, take, run something, it should not be used, I think. Let's just say people have a higher risk, okay? No, it's have a higher risk when using personal transport. Con người ta có một cái mối nguy cơ cao hơn khi sử dụng phương tiện đi lại công cộng, phương tiện đi lại cá nhân. Because we can avoid sickness. What? Có vấn đề logic ở đây rồi. Kiểu như là có xu hướng sử dụng a personal transport. That's a problem with logic here, Miss Nhung. Again, another problem with logic here. Phải, tại vì trong dịch bệnh thì người ta có xu hướng sử dụng personal transport để. Nhưng mà nếu mà personal transport thì làm sao có higher risk được, vô lý. Run em nghĩ là run a higher risk là có xu hướng là No. be more like. Run a higher risk means like you have more chance to get a disease. Là có xu hướng bị dính bệnh nhiều hơn á. Mà vô lý là nào đi phương tiện cá nhân nhiều lại dính bệnh nhiều hơn, vô lý. This is nonsense. Why would you use personal transport if you have higher risk? Okay, lower risk is better.
Nghe hợp lý hơn không? Con người ta khi sử dụng phương tiện cá nhân không phải tiếp xúc với nhiều người khác thì em mới đỡ bị dính bệnh đúng không? When you use personal transport, you don't have to share with others, then it's better. It's less likely that you get a disease, right? Is that? Mọi người Yes. có xu hướng để sử dụng personalized. I think it's lower. Yes. However, more the train is traveling. Well, you are trying to say a fact that train travel at greater speed. You should use simple present, okay? Em đang nói một sự thật hiển nhiên ở đây, đó là xe lửa thì vận hành ở cái tốc độ lớn, thì mình dùng là hiện tại đơn nha các bạn, một cái fact, một sự thật hiển nhiên thôi mà. The train travels. Oh, the trains often travel. Let's just say often travels. Thêm những cái từ mà có vẻ nó làm mềm mại cuộc tranh luận ra, nó làm có những cái đại từ chỉ sự thường xuyên này, nó làm cuộc tranh luận nó mềm mại ra chứ nó không có khẳng định quá. Try to use these adverbs of frequency, so it softens the argument, so it doesn't sound too like you are trying to be so affirmative, so definitive, you know, like you're not 100% sure, okay? Often travels at great speeds, but it cannot stop immediately. Consequently, there have been many fatal accidents. Why cause fatal accident? Is it because people jump in front of a train and then the train cannot stop immediately? Cái chỗ này cái logic nó vẫn chưa có rõ ràng nè. Tại sao là xe lửa đi với tốc độ cao mà nó không thể, cho nên nhưng mà nó không thể nào stop liền được, cho nên mới hậu quả là có nhiều cái tai nạn chết người. Nó chưa có rõ ràng cho lắm. It's not too clear now. If there are people there, and of course there could be fatal accident. Yes, the logic works, but I still cannot really link together the things clearly. Cái logic vẫn chưa có kết nối một cách rõ ràng ở đây. It cannot stop immediately in case there are people in front of it. In case there are people in front of it. There you go. Consequently, there have been many fatal accidents. Then now the logic works. You see, train often travel at great speeds, cannot stop immediately in case there are many people in front of it. There have been many fatal accidents. You see, the two events link together very easily. You see, 4 cái sự kiện đó nó kết nối với nhau một cách rất là logic hơn nhiều. Xe lửa thường đi lại với tốc độ nhanh, nó không thể dừng ngay lập tức. Nếu mà có người ở đứng trước nó thì dẫn đến là đã có nhiều tai nạn chết người. Có phải cái logic nó work hơn không? Em rớt mất một cái phần là có người đứng trước nó rồi. Cho nên là cái người ta sẽ khó hiểu tại sao nó dẫn điều này. You understand what I mean, right? Remember, we learned that there's a zigzag pattern between sentences, did we? Mình đã học cái kiểu mà quan hệ zigzag, cái đứng ở câu trước, cái thông tin mới ở câu trước nó sẽ là cái thông tin đã biết rồi ở câu sau, cái kiểu mà giống như là kéo đuôi theo đuôi nhau cuốn chiếu rồi đó, zigzag kiểu chữ Z rồi đó. We learned that before, did we? So because, okay, I add this one. There are people in front of it, then it leads to many fatal accidents. You see, nó có một mối quan hệ với cái câu đằng sau này về logic thì nó mới work được nha, nó mới ổn được nha. If there must be a link
between the previous sentence and the sentence after that. Remember, for it to link together logically, okay? Nãy thấy chưa, nãy giờ 35 phút rồi đó, dành cho bài của Nhung rồi đó. Consequently, there have been many fake accidents for this reason using. Nè, câu này bắt đầu một câu với lại cái verb in như này. How can we improve this one? It start the sentence with a verb ing form nè. How can we change this one? It is a good way. It is a good way to protect your health and your life by using individual mobility. Is it better? Mobility, individual mobility, sự di động của mỗi cá nhân. Individual mobility, it doesn't mean what you're trying to say. By using personal transport, you can say individual vehicles. Bằng cách sử dụng những cái phương tiện cá nhân. Nhớ cấu trúc câu nha. Trời ơi, mình học quên hết rồi. We learn it, but people forget it. Alright. Okay, good. In conclusion, government needs to invest in roads instead of railways. What? Kết luận lại những chính quyền cần phải đầu tư vào đường bộ thay vào đường ray, đường sắt. Chấm. Cho nên nó là một cái cách tốt mà chính quyền có thể nhắc tới. What? That's a good way that government can refer. What? It is a good way that the government also. It's a good way that what? Nhưng mà biết một không. I don't understand. This last sentence. What's it for? Đó là một cái để đi good way. Để làm gì? Tại vì em ghi một câu đừng ngắn quá, em ghi 2 câu hết idea. Just because you want it to be longer and have more words. Yeah. Okay, nah, that is bad for your grades. Cố tình viết dài ra nhưng vô nghĩa sẽ bị trừ điểm nha các bạn. If you intentionally want to make the essay longer, but it sounds nonsense, the logic doesn't work, you get a lower IELTS score. Nhớ nha, cái gì nó cũng phải có lý do của nó hết đó nha các bạn. Remember, everything has a reason. There's a reason for everything, sorry. There is a reason for everything. Not everything has a reason, you know. Remember, there are, okay? It is a good, okay. Instead of railways, as there are clear benefits to the previous. Bởi vì có những lợi ích rất là rõ ràng với lại cái trước đó, the previous. When you mention roads first and then railways second, then roads become the previous and railways become the latter. The latter, you know. Khi mình nêu ra cái roads là cái đầu tiên, rồi sau đó mình mới nêu ra cái railway là cái thứ nhì, thì cái railway sẽ thành là cái sau, the previous, the latter, và cái road sẽ là cái trước là the previous. Clear benefits to the previous compared to the latter.
Nhưng mà cái the previous, cái the latter nó nên đi chung với nhau để nó có nghĩa, hai cái từ nó đi chung với nhau. The previous and the latter actually happens, occurs together in the same sentence, as there are clear benefits to the previous compared to the latter. Bởi vì có những lợi ích rõ ràng với cái trước đây, với cái được nêu trước nếu được so sánh với cái được nêu sau. Okay. Now you, I expected you would do better. Okay. Okay. It doesn't make sense in right country. Amenities, cơ sở vật chất, isn't it? You mean facilities, right? Yeah. Nó là một cái sự thật hiển nhiên được chấp nhận rằng cái sự cải thiện về kinh tế của đất nước phụ thuộc vào những cái cơ sở vật chất của nó. Relies on its amenities. Without these factors, movement of one product to another. And look how important. Would be a great feat. Nếu mà không có nhân tố này, cái sự di chuyển của một cái sản phẩm với sản phẩm khác, dù có là đồ địa phương hay là đồ được nhập khẩu, sẽ là một cái gì đó rất là to lớn, đạt được to lớn. Well, you are developing a sense of style, very good. Em đang phát triển một cái gọi là cái xu hướng, có cái phong cách viết hơn rồi đó, rất tốt. Let's hope that this one deserves a band 7, okay? Hy vọng là bài được band 7. Nhưng mà cái vấn đề logic nó rất quan trọng nha. Remember, the logic between the sentences varies very well. You must be very well to get to band 7, okay? And you must, of course, answer the question correctly. That is task response. Nhớ là task response 40% số điểm rồi nha. Logic, coherence and cohesion. Sự kết dính mạch là cái câu logic là 30% lận đó, là 70% rồi. Còn cái vụ viết hay hay không phải để sau nha các bạn. Remember, 40% of your grade is for task response. You have to respond correctly to the question. 30% is for coherence and cohesion and logic between the sentences, of course. So after you got those two, of course, then you can think of making your essay sound better and more style. Cái câu này không cần thiết. This last sentence is not necessary. This essay will discuss the advantages and drawbacks of both. Bài luận này sẽ bàn luận về những điểm có lợi và điểm có hại của cả hai thứ. Cái câu này không cần thiết. Tại vì sao? Cái câu đằng trước đó em đã nêu ra cái ý kiến của em rồi, thông qua cái nội dung của nó. Because this sentence before that, you already explained your point of view. It is then equally vital that the nation's government construct either railways or roads or both. Chính vì thế, cái câu này nè, chính vì thế nó cũng tối quan trọng bằng nhau. Rằng chính quyền của một đất nước xây dựng cả railways hoặc là đường bộ hoặc là cả hai. Tức là sao? Em nói cái câu này, ý của em là em đứng giữa hoàn toàn, em trung lập. If you write the sentence, it means that you are being in the middle. Is that correct? Mr. Young, is that correct? Yes. Okay, you are trying to be in the middle. You are trying to be impartial. Trung lập. Thì cái câu này nó không cần thiết nữa. So that this sentence is not necessary. But let's see now, how much did you write? Okay, 309. Miss Young, it's 280. Okay. Great developed countries like the United States, the United Kingdom and Japan, to mention a few, để mà nhắc đến một vài cái chỗ này là cái phong cách viết nè.
This is a sense of style, I can see it. To mention a few. Để mà nhắc đến một vài cái là phong cách viết này. Unknown. Những quốc gia đã phát triển tuyệt vời như là the United States. Nhưng mà like nè, văn nói nè. This is a spoken language. Such as. Sample. Such as the United States. And to mention a few. Để nhắc một vài nước đi. Thì được biết đến do cái hệ thống đường sắt mà tuyệt đỉnh nhất của họ. Are known for their state-of-the-art railway systems. Very good. You're trying to use what's it called? Less common words now. Có những từ ít thông dụng hơn. Okay, good. These railways. Em lặp lại cái chữ railway ở câu đằng trước nè. You're repeating the word railways. You do not need that in a way. Because these refer to the word railway system already. Cái chữ these này nó đã là nó nhắc đến cái railway system trước câu trước đó rồi. Cho nên em không cần cái chữ railway đằng sau này nữa. These provide fast and quality service that benefit both citizens and their economy. Những cái đó là cái hệ thống ở câu trước đó này. Cung cấp cái dịch vụ chất lượng và nhanh chóng mà nó gây ra tác dụng tốt, nó đem lại cái lợi ích cả cho những người cư dân và nền kinh tế của họ. Tuy nhiên cho những đất nước mà không được ban phước với cái GDP và cái GNP cao như thế, cái chữ bless này nó sẽ là một cái phong cách viết, một cái phong cách em chọn cái động từ đó nó có phong cách. Basically you choose the right word. I mean you choose a word that show a style here. Very good. Rất tốt. Tiền đề cho band 7 đấy. This is a prerequisite for band 7. The construction of railways can be the least of their priorities. Sự xây dựng của railways có thể là cái nằm ở chót bảng luôn của những cái mà ưu tiên của họ. Can be the least of their priorities. Another sense of style here. Một cái chỗ để thể hiện cái phong cách viết rất tốt. Nếu mà có càng nhiều phong cách viết mà nó đồng đều giữa các câu cú trong một đoạn hoặc là trong nguyên bài á, thì cả cái bài đó sẽ có xu hướng được band 7 nhiều tốt hơn. So basically, if you have sense of style, it should be present in every part of the paragraph and the whole essay, okay? Not just a few places. Then your essay can get a band 7. Cái câu này nó có tác dụng gì so với những câu trước đó? What is the use of this sentence compared to the other sentences? Mr. Yu? Say again? What is the use of this sentence? Oh, so it provides extra information, isn't it? Cung cấp thêm thông tin, isn't it? Yeah. But this sentence basically add information, another point, isn't it? Cung cấp một luận điểm mới, isn't it? Nó chỉ thêm vào chứ cái ở dưới nó mới là cung cấp luận điểm mới phải không? Cái câu này mới luận điểm mới phải không? Đúng rồi. Cái câu ở trên chỉ là extra. This sentence only extra, and this is a second point. And another point. Cho một điểm khác đi. In another point. Railroad in another point. Because this sentence basically provides a different points now. Cái câu này nó cung cấp một cái luận điểm mới luôn rồi, còn gì nữa? Cũng chỉ tính thêm vô.
No, nhưng nó vẫn là một luận điểm mới. It's still a new point because you're talking about a lot of land use and a lot of money have to be used for it. Mình đã đưa ra một cái luận điểm mới tại vì em nói về chuyện tiền nong bây giờ mà, và lượng rất lớn cần được dùng. Okay. Uses a lot of money. How can we improve this? Cải thiện cái chỗ này sao nó kém sang này. Cải thiện cái này làm sao nó bớt kém sang này. Railroads take up a large amount of land and consume a numerous number of money. No, consume a numerous amount of money. Money không đếm được. Money is uncountable. And take up a large amount of land and a large amount of land and financial resources. Nguồn tài chính là tiền không gì đó. Financial resources basically it's money. A large amount of land and financial resources. Moreover, its construction could last for a much longer time than improving roads. Okay, so basically you use dam to compare the two. But then its construction, here's a real noun, but this one is a verb ing form to act as a noun. It's not really good to use improving here. You should use more rather than road improvements. Bây giờ em thấy không, có chữ TRAN nó so sánh hai bên đó, mà em dùng construction như dạng danh từ thực sự, còn cái bên kia là improving nó giống như dạng verb in mà đóng vai trò danh từ. Thực sự hai cái dạng không bằng nhau nha. Mình nên là hai bên nó không có nên so le như vậy, mình nên hai bên nó đồng đều, thì tức là em dùng construction đa danh từ thực sự, thì chỗ này hãy dùng là improvement danh từ thực sự luôn, nó đồng đều, nó song song hai bên, cấu trúc song song, parallel structure đó. Should be like the same form, like noun, real nouns, you know, parallel structured. So that's why he has road improvements. We say last, we say last longer. Wait. To last means like it exists for a long time and you want it. But I think its construction here could take a much longer time. Could take a much longer amount of time. Tại cái chữ last là một cái điều mà người ta mong muốn nó tồn tại mãi mãi, nhưng mà cái chữ take amount of time là người ta không muốn điều đó. Nhớ không các bạn? Could take a much longer amount of time. Cái này là sử dụng từ không hợp lý nè. This is not a good usage of words. Also countries that are composed of islands, like cái này đang nói nè, spoken language here. Okay, when you mention countries with plural reckless and you use such as something, you must mention at least two countries. Khi em nêu ra, em dùng cái dạng số nhiều country như vậy, thì mà em nêu ví dụ ra ít nhất phải em nêu phải hai đất nước chẳng hạn. Such as the Philippines or what else? Đất nước nào? Đất nước đảo đâu? Nhiều đảo đâu? Which one? I don't know. Such as the Philippines or say what else?
Okay, fine, I'll accept that. Ok, tôi chấp nhận chỗ này đi. Would find it rather complicated to create a railroad. No, it's not just a railroad, it's a railroad system. Nó không chỉ có một cái đường sắt đâu mà nó là nguyên hệ thống đường sắt, đúng không? That connects one island to another. Okay. Okay. Okay, so this one, this paragraph you talk about bad points of railroads. Nguyên cái đoạn này em nói những điểm xấu của railroads rồi. Okay, this part is good thing about railroads. This one is a bad thing about railroads. Khúc này là phần xấu, như phần mà drawbacks của railroads này. For the developing and third world countries, tính từ ghép phải có dấu gạch ngang nhé. Remember, compound adjectives, you must use a hyphen to connect the compound adjective pieces, part compound adjectives, okay? Và có dấu gạch ngang này để kết nối những phần của cái tính từ ghép nha. Constructing roads would seem to be more realistic. Okay, cái chuyện xây dựng đường phố, đường xá có vẻ dường như là nó thực tế hơn. You can say like, it would seem to be more realistic to construct roads. I think it's better that way. Nè, cái câu bắt đầu bằng cái verb ing này là thầy nói rồi nha. Học rồi nha. The sentence that start with a verb ing form like this, you should not. It would seem to be more realistic to construct roads. Học rồi, quên rồi. Almost all countries now. No, you should say most of the countries now. Don't say almost all countries. Phần đông những đất nước. Most countries now have their own highways and streets. So the only point to consider is the enhancement of these main. No. You use the word street again. Okay, đừng dùng lại chữ street này. Cho nên cái điểm tốt duy nhất để mà cân nhắc là rằng sự cải thiện của những cái cơ sở vật chất hiện hữu đó. Enhancement of these main infrastructure. Although materials are cheaper than railways. What material? Material for what? The logic is not clear here. Cái logic ở đây chưa rõ ràng. Mặc dù vật liệu thì nó rẻ hơn là đường sắt. What do you mean? Vật liệu của cái gì là đường sắt? Đó, nó không rõ ràng. Vật liệu của cái xây đường. See, the logic is not clear. It must be the material for building roads. It's cheaper than for railways. For road repair and build. Build here is a noun, okay? Cái chữ build là thầy dùng những danh từ nha, sự xây dựng. Build here is a noun for the build of something. Road build is a noun. Road repair is a noun. Như danh từ đi. Mặc dù là vật liệu cho sửa và xây dựng đường xá nó rẻ hơn là cho cái vụ railways, cheaper than for railways. See, the logic is much clearer now, better now. Đó, lúc nào các bạn bị dính một vụ logic chắc chắn luôn, lúc nào bị dính một vụ đó.
Nhưng mà từ từ các bạn sẽ cải thiện được thôi. You will slowly improve on your logic. That takes a lot of time, remember that. Okay. Is it space? Think about space. Mất một tiếng rồi đó. It's an hour already. Okay. Space. Okay. Okay. So this answer this. Cái câu này trả lời cho cái câu trước đó. Because before you mentioned space, right? And then this one you mentioned that skyscrapers surrounding residential areas. Okay, it explain. Okay, good. The logic works. Cái biện luận logic ở đây nó work, nó ổn giữa câu trước câu sau, tại vì câu sau nó giải nghĩa cho câu trước. Câu trước nói về vụ mà vấn đề về không gian, câu sau nói về vụ mà những cái khu vực lân cận, những khu vực dân cư và tòa nhà cao tầng nó bao xung quanh. Okay, good. The logic works now. Nhưng mà nên có từ nói you need linking words. Vì thế nó nêu ra quan hệ nhân quả nè, cause and effect, relationship, thus widening these streets in such places can become close to impossible if resident and businessmen would strongly oppose the government's plan. Vì thế cái chuyện mà làm mở rộng những cái đường xá ở những cái nơi như vậy có thể trở nên gần như không thể, can become close to possible. Nếu mà những người cư dân và những người mà làm doanh nghiệp á, phản đối mạnh mẽ cái kế hoạch của chính quyền. Okay. Okay, but this paragraph you basically supporting roads. This one you are saying bad thing about railways. This one is good thing about railways. But it seems to me that you talk much more for the roads. It's not like you are being impartial in the middle. Nè, cái đoạn nhì thân bài này em nói toàn là điều tốt về cái road repair không thôi, isn't it? Đoạn cuối hình như có phải như vậy. Anyway, cái đoạn cuối này em nói về điểm bất lợi của việc xây dựng đường phải không? This last part you talk about disadvantages of roads, right? Building roads, right? Yes. Okay, I understand now, sorry. So basically it seems like everything is like good and bad and then good and bad. Okay. Cái tốt, cái xấu, cái tốt, cái xấu rồi, ok, ổn. It's good. In general, therefore, it is proper to mention that. Nhìn chung, vì thế, nó khá là hợp lý. Nó khá là bình thường, hợp lý để mà nhắc một điều rằng it's proper to mention that. Okay, this is a piece, this is a sense of style, good. Phong cách logic tốt. Có phong cách. Railways are crucial to a country's improvement and for development. Remember, highways are not the same as roads. Railroads. Okay, let's just say railways. Railways and roads. Because we are talking about railways and roads now, so paraphrasing to other things can lead to a lot of failure. Cái railways và cái road đó là hai cái điểm chính mà chúng ta đang nói đến ở đây.
Cho nên paraphrase chúng mà sai nó sẽ dẫn đến những cái thảm họa đấy nha các bạn. Rất là dễ paraphrase sai, cắt xong rồi nó làm lật đi ý nghĩa của cả cái bài. Thực ra là Cẩn thận theo nha. quay thì cũng không phải là hay lắm. Có nhiều cái từ rất khó paraphrase thì đừng có paraphrase nó, giữ nguyên nó đi. Mà nó If it's hard to paraphrase, sometimes it's good to keep it, you know. It's proper to mention the railways and roads are crucial to a country's improvement and for development. Then again, và một lần nữa, government must weigh the pros and cons of each so that they could come up with là một cái từ mà dùng trong văn nói nha. This is a spoken language. Come up with so that they could come up with a better plan, so they could so that they could plan better, or so that better plan can be, so that better plans can be made. Cho nên những kế hoạch tốt hơn có thể được tạo ra. Đó, dùng mấy dạng bị động như để ẩn đi chủ ngữ, ẩn đi cái đại từ nhân xưng, và nó làm cho cái văn nó trịnh trọng hơn. Use passive forms to hide away the relative pronouns and to make the essay sounds more formal. Remember. How they would spend money. Rồi, kém sang. Kém. This one is like weaker part of the essay. How they would spend money. See, it's not easy to get to band 7. Yeah. It's never easy to get from 6.5 to 7. So Mr. Yu has learned with me for like, I think, let's see, how long? Maybe a year. More than a year. I'm sure more than a year. Because you learn all the way from IELTS 33. Dương học lâu lắm rồi đó. Wow. 1 đợt, 2 đợt, 3 đợt, 4 đợt, 5 đợt. Wait. 5 rồi đó. Yeah. Em học được 5 rồi. Rất khó từ 6.5 lên 7 chấm nha. It's very difficult to 6.5 to band 7 because of this. Very hard. I would say maybe 2 years. It will take maybe 2 years. On how, chuyển thành dạng quá khứ, dạng mà không phải quá khứ mà là dạng bị động đi. Try to make it into passive form. Can be made on how fun should be utilized. Để mà những kế hoạch tốt hơn có thể được tạo ra về cái cách mà những nguồn vốn có thể được sử dụng. On how funds could be utilized for their constituents and economic welfare, cho những thành phần của nó. What? Economic welfare, sự khỏe khoắn về kinh tế là những thành phần của nó hả? Okay. Alright, good. But not, it's just band 6.5. Sorry. Life is improving day by day. You are getting there. Yes, you are getting there, but you just need to try harder. Em đang tiến lên gần band 7 nhưng mà chưa được band 7. Cố lên. The life is improving day by day, leading to an increase in travel demand. Cái câu này là câu dẫn dắt nè. Cuộc sống đang cải thiện ngày qua ngày. Nó là một cái trend đang dừng hiện tại tiếp diễn. You're using present progressive tense to mention a trend. Okay. Hai câu này hoàn toàn không có sự kết nối nè. Tí em bật mic đi. Cuộc sống đang cải thiện ngày qua ngày dẫn đến một sự gia tăng về cái nhu cầu đi lại. Chấm. Có một vấn đề liệu rằng chính quyền có nên tập trung vào
đường sắt hay đường bộ hay không? Hai câu này hoàn toàn chẳng kết nối gì, không liên quan. Em có thấy sự không liên quan đúng không? Vậy làm sao cải thiện đây? Vậy làm sao cải thiện? Em phải viết những câu có liên quan với nhau nha. Thà là em ghi ra dẫn đến một sự gia tăng về nhu cầu đi lại, xong cái tiếp theo là vì thế nó dẫn đến một cái vấn đề liệu rằng chính quyền nên tập trung vào railway or road hay không, thì có vẻ nó sẽ kết nối hơn không? Yeah, so this is a new information on the last sentence. Đây là cái thông tin mới ở câu trước đó nè. Em phải xây dựng dựa vào cái thông tin đã biết của câu trước đó. You need to build based on something you know before in the previous sentence, leading to an increase in travel demand. Therefore, it leads to an argument. Vì thế nó dẫn đến một cuộc tranh luận liệu mà chính quyền tập trung vào cái gì đó không? See, this part links the two sentences together. Em thấy không? Vì thế nó dẫn đến một cuộc tranh luận. Nên nó có một cái quan hệ nhân quả, you know. Bắt cầu qua hai bên cô giữa hai cái câu đó, you see. Em hiểu không? Tí. Hai câu trước đó của em không hề có liên quan luôn á. Em phải làm cái gì đó bắt cầu một cái mối quan hệ nào đó. Do you understand this? Yes or no, I can't hear you. Yes. Okay, therefore it leads to okay. On the railway system. Okay, you agree. Oh, interesting. Ba bài của ba bạn được 3 ý khác nhau luôn á. Very good, rất tốt. Yeah, I like to have varying different opinions. Okay. Em tập trung bài này nói về good về railways không? Nó tốt về railways. You are writing a lot of good things about railways in this essay. Dạ đúng rồi. To get around, very spoken language, rất văn nói. Để đi vòng vòng xung quanh. Và rất văn nói. Cái là đi đến nhiều nơi. To travel to places. To travel to places. To get around, very spoken language. But to travel to places, it sounds more academic. Để di chuyển đến nhiều nơi, thay vì là để đi vòng vòng xung quanh, em hiểu không? Trong văn bản không bao giờ ghi là để đi vòng vòng xung quanh, chấm. Mà nó phải là để đi đến nhiều nơi, em hiểu không? You understand it? Yes. Okay. When trains pass, all vehicles must stop, so they are not interrupted by traffic jams. Okay, so they here stand for trains. Okay. Okay. Cái chỗ này, cái chủ ngữ của động từ waiting là cái gì vậy? What is this? What is the subject of the verb waiting here? Câu trước đó là vì thế chúng không bị ngắt ngang, chúng không bị ngán đường, chúng không bị cản trở bởi những vụ kẹt xe. Phẩy. Xong rồi câu sau đó là cái việc chờ đèn tín hiệu. Tức là nó liên quan đến chuyện là không bị ảnh hưởng bởi cái gì, bởi cái gì phải không ta? So this is a three reason. These are three reasons. It's not interrupted, I say. Not interrupted by traffic jams. Like nè. Văn nói. Like is basically a very spoken language. Use such as, okay? Such as moving on a road. In addition, the train schedule is also fixed. You can be proactive. Tránh dùng những đại từ quá nhân xưng, những đại từ mà nó thể hiện cái sự quá personal như vậy để nó làm mất đi độ trịnh trọng của bài nhé.
Try not to use so many personal pronouns. It makes the essay less formal. So people can be proactive in their own work. Let's imagine that. Hãy để chúng ta mường tượng ra một điều rằng. No. Hãy để chúng ta mường tượng rằng. No, you should use. Not let us. Let's use something else. Thay vì là hãy để chúng ta mường tượng rằng. To imagine. To imagine that. To imagine phải để mường tượng phải, chứ không phải là hãy để chúng ta mường tượng rằng. Bỏ chúng ta đi, không có quá cá nhân. To imagine when moving on roads. Thôi, đường phố nói chung là you want to mention roads in general. No, không có the, tại vì anh nói đường phố nói chung mà. When moving on roads. No, we say people must face. We don't say people must be faced with, you know. We must use the active form face with something now, not the passive. Chúng ta không có dùng cái dạng bị động là con người ta phải bị đối đầu với, mà con ta sẽ dùng là con người ta phải đối đầu với thôi. Dạng bị động không được dùng trong trường hợp này. When moving on roads. Travelers, những người đi lại, travelers. When moving on roads, travelers must to face something, not face with, okay? Đối đầu cái gì đó là to face something chứ không phải là face with something nha các bạn. Must face the sun and dirt. The sun and dirt. Must face the sun and no, dirt means like, you know, soil, dirty soil. Cái chữ dirt này là đất dơ, còn cái muốn nói là cái bụi, khói bụi đúng không? What you want to say is dust. Must face the sun and dust. On the contrary, with a train ticket in hand, lại dùng you đó rồi. Passenger, hành khách. Passengers just need to sit in the carriage and enjoy traveling speeds. Và hưởng thụ những tốc độ đi lại. Hưởng thụ những tốc độ đi lại lên đến 120 cây số một giờ. My cat is I'm sorry. Just sleep, okay? Ngủ lại đi con. Mèo yên tâm ngủ lại đi. Lỡ đụng con. Sorry. Need to sit in the carriage, enjoy traveling speeds up to kilometer per hour. Đừng viết tắt nha, no abbreviations, okay? Okay, so this one is all good things about railways and bad things about roads. Cái này là điểm 2 này, this is the second point. Không thể là nó cũng tiền lần, nó diễn giải cho bạn là nó nhanh với lại tiền lần. Oh, so this one is a sub point to support this one. I see. Yes. Okay, fast, convenient way. Okay. Right. Okay. Secondly, it is tại sao chỗ này là viết hoa chi vậy? Why do you capitalize it? Why did you do that? It is possible to transport a variety of
I think to link the two sentences, first and the second one here, you should say train wagons. Train wagons. And this one you can link with as or because. Hai câu này kết nối với nhau với một cái quan hệ nhân quả đi, bởi vì đó đi. Wagon là giống như là mấy cái toa hàng đó. Wagons like rail on trains, you have different wagon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 to carry a lot of things. Can transfer any kind of cargo from heavy to light. Super light, super heavy cargo. Cái ý này là cái ý thêm nè, cho nên là nên có một cái gì đó để kết nối đi. Basically this one is a subpoint to support the main point, so use a linking word also. That is dependent on weather condition and external factors such as accident or traffic jams. Sorry. Okay. So goods are always guaranteed maximum safety. Are you sure? Chắc không em? Di chuyển bằng đường sắt có chắc là luôn được đảm bảo cái sự mà an toàn nhất có thể không? Cái này là một câu khẳng định chắc định nhất có thể, nhưng mà nó lại không có khách quan, tại vì lỡ đâu có những chuyện xảy ra với nó thì sao? Vẫn có thể xảy ra nha. Don't be too sure, okay? In an essay, try not to be too sure, okay? Because nobody can be too sure. If you sounds like you are too certain about something, it is not objective. Em sẽ trở nên là không có khách quan khi cái giọng văn em cảm thấy nó quá sure, nó quá chắc chắn như nào. Tại em không để dành cái phần trăm xảy ra những cái chuyện khác. Because you do not expect like other things to happen. It's not objective. It's very subjective. Rất chủ quan đó. So goods are usually, okay? It's just usually, not always, okay? Thường thì được đảm bảo thôi chứ không phải luôn luôn. Nó khách quan hơn, em thấy không? Nó dùng chữ thường thôi. Usually guaranteed maximum safety. In addition, railways, tại sao cái này nó có lưu viết ngoài thế nào? Why is it always capitalized? Railway is a means of transport. Means thì đúng rồi nè, this one's correct. A means. With the highest price stability. Với cái sự ổn định về giá cao nhất. Because it's less dependent on gasoline prices. Okay, true. Xe lửa là một cái phương tiện đi lại với cái sự ổn định về giá cao nhất, bởi vì nó ít phụ thuộc hơn về giá xăng dầu. True, because basically trains run mostly on steam engine, and steam engine works with coal, you know. But now they run on electricity too. Thực sự là đầu máy xe hơi nước thì nó chạy bằng than là chính, nhưng mà đương nhiên bây giờ là xe lửa nó chạy bằng điện là chính mà. Mấy nước hiện đại á. This can be said to be a great advantage that the rail transport industry brings in transporting goods. Điều này có thể được nói như là cái điểm có lợi tuyệt vời mà ngành công nghiệp vận chuyển vận tải bằng đường sắt đem đến trong chuyện vận chuyển hàng hóa. This can be said to be a great advantage that the rail transport industry brings in transporting goods. Cái chữ this này là cái điều nhắc đến nguyên cái điều được nói đến câu trước đó. This here is referred to everything that has been said before. Good.
Okay, good. Các câu cú, cái logic, nói chung là cái logic của Tiến nó cải thiện hơn so với cái bài trước khá nhiều. You improve logic quite a lot since the last task one. I could say very good Tiến. Có lời khen đấy. In conclusion, no matter what country you using a lot of personal pronouns to show that this is something very personal. Should not do that, okay? Đừng có dùng nhiều đại từ nhân xưng thể hiện cái cá nhân chúng ta vô đây nha các bạn. Tránh đi. Try to avoid including us, I, you, we, they here, okay? Try not to do that, okay? Ráng làm sao đừng có thêm đại từ nhân xưng đây nhiều nha. Dùng đại từ nhân xưng để mà nhắc lại, tham chiếu nhắc lại thì được. Nhưng mà đừng có kiểu mình nói chúng ta, chúng tôi, bạn, tớ gì ở đây nha. You can use personal pronouns to refer to something has been said before, but don't use personal pronouns. Just don't. Okay? No matter what country. Okay, let's just say it is extremely important to enjoy an advanced and safe transportation system, and it is always the best choice for government to focus on. Nhìn chung, kết luận nó cực kỳ quan trọng để hưởng thụ một cái hệ thống phương tiện đi lại an toàn và nâng cao. Và cái đường sắt là cái sự lựa chọn tốt nhất cho những chính quyền tập trung vào. Sounds like quite a strong opinion, isn't it? Một ý kiến khá là mạnh đấy. Nhưng nó không sai. It's not wrong. Tại trên em đi làm hoàn toàn đồng ý. Thì em totally agree mà, because you totally agree, so that's why this conclusion it should be like quite strong opinion too. Makes sense. Nghe có vẻ có lý. Nói chung là Tiến có cải thiện về logic rất tốt. Tại sao thầy phải tập trung quá nhiều về cái vụ logic đối với học sinh Việt Nam? Tại vì cái vấn đề về logic các bạn á, nó còn tùm lum lắm. Đó là cái điểm rất là yếu trong khi viết essay các bạn. Why do you have to concentrate on logic all the time? Because to Vietnamese people, when writing, there's a lot of logic problems. That's one of the weakest part. Okay, so is there any question? Có câu hỏi gì mọi người? Any question? No. Are you sure you want to know your grade? Yeah. Yes. Okay, for okay. Okay. I think. Okay. When giving a grade, it's always the moment that everyone's like, oh no. Before being corrected, Miss Tiến, I think your essay is 6.0. Thầy nghĩ là trước khi được sửa, bài của Tiến được 6 chấm. Why? Because it does not cause any major problem with understanding. Nó không gây ra vấn đề vấn đề mà hiểu sai, hiểu lầm nào lớn cả. Second, the logic works quite okay. Cái logic của bạn chạy khá là ok. Second, the third one is that you answer the task quite well. Em trả lời cái bài luận với một cái yêu cầu đề ổn. Em trả lời đúng yêu cầu đề. But then there's still a lot of problems here and there with word usage. Vẫn có rất nhiều vấn đề với lại sự sử dụng từ các thứ, cho nên nó mới là 6 chấm đấy. After fixing, I think it would get to point 6.5. Sau khi sửa xong nó lên được 6.5, I think. And for Dưỡng, well, still 6.5, but a weak band 7, I would say. Nói chung là sửa là bài của Dương này có thể lên được band 7. Nhưng mà lúc trước là Dương vẫn 6.5 nha. Rất khó lên được band 7, you remember that. For you, you still 6.5. You know why. Yeah. And after fixing, I think it could be band 7 now, I think. Okay. And for Nhung, do you want to know? Okay, problem with logic. Surprisingly, Miss Nhung, you made a lot of sentences that have logic problems.
Một cái đáng ngạc nhiên nhưng nó tạo phạm có một số cái lỗi sai lầm logic khá nghiêm trọng giữa các câu. Wow. Và có một số câu nó vẫn cái sai cấu trúc nhiều nhưng mà nó không gây ra cái vấn đề mà người ta hiểu sai. Có một số chỗ bị hiểu sai thôi nhưng mà không gây ra vấn đề nghiêm trọng quá. Cho nên là bài này thật sự mà nói, wow, trước khi sửa thì là thầy nghĩ là 6 chấm. I think before you being fixed, it's like 6.0 because there's no major problem with understanding your essay. That's band 6. You answer the question you answer it right. You answer the task response quite okay. Only the logic is a big problem here. Chỉ có logic là vấn đề lớn ở đây thôi. So that's why when you want to get up to band 6.5, you have to work really good on your logic, Miss Nhung. Muốn lên được 6.5 phải không? Muốn lên nửa chấm nữa phải không? Phải cẩn thận rất nhiều cái logic của em. Còn muốn lên cái 7 chấm phải có phong cách mà thì em nhìn đi, bạn Dương á, bạn leo hoài rất là lâu luôn vẫn chưa leo lên được band 7. You see, you have to work a lot. You have to read. You have to read more articles. You have to read novels. You have to read a lot. Okay, phải đọc thật nhiều, cố gắng thật nhiều. You need to read a lot to get to band 7. But this one is 6.0. After fixing, wow, I think 6.5. I think. Sau khi sửa xong lên được nửa chấm, 0.5. Any question? No. Are you sure? Yeah. Cho nên mấy cái bài á, mà có tự nhận á, là 7.5, 8 chấm bài mẫu trên mạng, các bạn cẩn thận nha, nhiều bài xạo lắm luôn á, không có đâu. Không có chuyện được dễ điểm tốt gì đâu. Just be careful with lots of sample essays online, okay? It's not as high a band score as they proclaim. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.